Gắn ngược rồi. Gắn ngược rồi. Quay ngược lại. Con gắn ngược rồi, cái đầu bên đây, cái đầu này sao? Con không thấy khác hả? Quay ngược lại nè. Nè. Quay ngược lại. Đúng rồi. Yeah. Phải rồi. Rồi, nè. Này đâu? Nước này nè. Này đâu? Nó đỏ phải. Đấy, đua chừng nằm ở cái máy bay trên á. Trời ơi, trời ơi, các bà chơi với nha. Sợ đồ chơi cái nào cũng được. Rồi thả. Chung. Thấy lẹ không hả? À, nó làm gì lẹ không chị? Để Bà xuống. Thuật bà đi khám bệnh rồi, bà kêu đi họp rồi. À, sao? Cả nhà. Không. Con nó làm cái đàn vậy mà cho nó bị lẽ mà nó hết trơn rồi. Nó làm siêu năng của bạn. Rồi cha này. Những tuần này thôi nha, tuần sau là phải đi nha. Tuần sau đi mà. Chết cái số hả? Đó. Sáng thì kêu 6 giờ kêu vậy không chịu dậy. Nấu cầm đi lên nè. Bỏ cho nó chạy đi. Bỏ cho nó chạy.
đồ sao đó. What's this? Hả? Lâu. Đưa thẳng lên là mẹ chụp tấm hình nè. Gấu. Đưa mấy mẹ thẳng lên. Gấu. Đưa thẳng lên. Con mọc đi đâu mà đâu, con mọc đi đâu, con mọc đi đâu. Con mọc đi đâu quay nè. Máy thì hoàn thiện hả? Đó, quay nè. Tắt đi. Sao mà nó vậy? Sao mà? Rồi. Con cầm đi, con cầm lên đi, con tắt đi. Tắt rồi con cầm lên. Rồi đưa lên cho mẹ chụp tấm nè. Nhìn mẹ nè. Đưa lên, gấu. Cầm lên đi. Các bạn, không ai đâu, mình luôn. Nhìn lên đây, nhìn mẹ nè. Đúng rồi. Nhìn lên đây. Rồi cầm lên, đúng rồi, cầm lên. Đúng rồi, cầm ngang qua đi. Đưa xuống chưa nhập cái mặt. Rồi ok, đứng yên đó. Rồi nhìn mặt mẹ nè, nhìn mẹ nè. Rồi bỏ xuống. Rồi nhìn thẳng đây. Nhìn lên, nhìn lên. Xe ủng hộ kênh cho mình nha các bạn. Nhớ bấm subscribe cho mình nha. Cảm ơn các bạn. Bye bye đi gấu. Bye bye. Nhìn thẳng đến đây nè. Xe trượt đây. Giờ mình sẽ mở cho em mình nha. Đây con mở. Con mở cho. Để nào mở cho. Rồi. Mở cho anh nha. Nào sẽ mở. Các bạn chờ xíu nha. Đây là bộ đồ chơi của nó. Đây. Các bạn. Đây là mở cho. Đây là một bộ đồ chơi nha. Đây mình sẽ mở cho em rồi.
Tại sao anh bê hàng mở vậy không chịu? Ra một bộ để cho nó lướt dán một cái, rồi một cái tờ hướng dẫn. Nó có nhiều bộ hướng dẫn. Ok, chỉ được cái con này chỉ được. Đây con hành chỉ cho. Sẽ chỉ cho em nữa. Lại. Bỏ lên. Đưa cho em chạy đi. Em mình giờ chưa hiểu cách chơi nữa. Đây nè. Hehehe